Sau đây là kết quả xổ số con tum, Chủ nhật, ngày 14 tháng 5 năm 2023. Giải 8, trị giá 100.000 đồng, các vé tận cùng mang số 9, 1. Giải 7, trị giá 200.000 đồng, các vé tận cùng mang số 6, 0, 3. Giải 6, trị giá 400.000 đồng, các vé tận cùng mang số 7, 3, 5, 8, 5, 8, 6, 1, 3, 4, 0, 8. Giải 5, trị giá 1 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 6336. Giải 4, trị giá 3 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 73816, 24271, 00493, 71243, 87657, 77879, 18897. Giải 3, trị giá 10 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 43529, 24730. Giải nhì, trị giá 15 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 33112. Giải nhất, trị giá 30 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 11752. Giải đặc biệt, trị giá 2 tỷ đồng, các vé tận cùng mang số 603489. Xin nhắc lại, giải đặc biệt trị giá 2 tỷ đồng, các vé tận cùng mang số 603489.